Ngọc Anh xin kính chào quý vị. Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 27 tháng 10. Thưa quý vị, tạm rời tình hình ở Biển Đông và căng thẳng giữa hai cường quốc, hôm nay điểm nóng của FBNC sẽ xoay quanh một thông tin đáng lo ngại về siêu cường Mỹ. Cảnh báo của quan chức Lầu Năm Góc cho thấy chiến địa Afghanistan vẫn gây ra những mối nguy nghiêm trọng đến an ninh Mỹ, ngay cả khi Washington đã khép lại cuộc chiến dài dẳng 20 năm. Vậy cảnh báo này là gì? Nếu như xung đột xảy ra tức thì, liệu lục quân Mỹ có sẵn sàng chiến đấu? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng để tìm hiểu những vấn đề trên. Tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS có thể đủ khả năng tấn công nước Mỹ trong vòng 6 tháng tới. Đó là lời cảnh báo gây chấn động của cơ quan tình báo Mỹ vừa được truyền thông quốc tế đưa tin. Cụ thể hơn, ông Colin Carr, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ phát biểu trước Ủy ban Quân vụ Thượng viện rằng ông chắc chắn nhánh IS tại Afghanistan và mạng lưới Al-Qaeda đều có âm mưu tấn công nước ngoài, kể cả chống lại Mỹ. Theo đó, ông Carr khẳng định, đó chính xác là mối đe dọa mà chúng ta cần phải cảnh giác và ngăn chặn. Dù bây giờ cả hai nhóm này chưa đủ khả năng, nhưng trong khoảng từ 6 đến 12 tháng tới, nhóm ISK có thể đủ mạnh để thực hiện các cuộc tấn công bên ngoài lãnh thổ Afghanistan nhằm vào Mỹ. Đánh giá của ông Carr được đưa ra giữa lúc chính quyền Mỹ đang tìm cách thu nhập tình báo chống lại các nhóm tôn giáo cực đoan ở Afghanistan từ một nước lân cận. Nhận định nhóm ISK là mối đe dọa nước ngoài nguy hiểm nhất đối với Mỹ, ông Carr nói vẫn chưa rõ liệu Taliban có khả năng chống lại nhóm này hay không. Theo giới chức từ Washington, Taliban và ISK là kẻ thù không đội trời chung, vì vậy Taliban rất có động lực để truy đuổi tổ chức khét tiếng này. Trước đó, ông Mark Milley, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, còn nhận định ISK hoặc Al-Qaeda có thể lợi dụng khoảng trống an ninh tái tập hợp lực lượng, huấn luyện và trang bị trong thời gian từ 6 đến 36 tháng tới. Được biết, ISK là kẻ đứng sau vụ nổ đẫm máu khiến 13 binh sĩ Mỹ thiệt mạng bên ngoài sân bay thủ đô Kabul. Vụ việc diễn ra hồi tháng 8 khi lực lượng Mỹ đang sơ tán khỏi quốc gia Nam Á. ISK thành lập từ năm 2015 và hoạt động chủ yếu tại khu vực Khorasan giữa Afghanistan và Pakistan. Tổ chức này đã thực hiện nhiều cuộc tấn công gây ra hàng ngàn cái chết. Theo số liệu của Liên Hợp Quốc, ISK đã thực hiện 77 cuộc tấn công trong 4 tháng đầu năm 2021. Mặc dù Tổng thống Joe Biden nói rằng Mỹ sẽ tiếp tục cảnh giác trước các mối đe dọa đến từ chiến địa Nam Á, thế nhưng truyền thông đang đặt câu hỏi về khả năng tham chiến của binh sĩ Mỹ. Theo một cuộc khảo sát được tờ Foreign Policy tiết lộ mới đây, nhiều thành viên của lực lượng lục quân Mỹ không sẵn sàng chiến đấu nếu xung đột xảy ra tức thì. Cụ thể, trong 5.400 binh sĩ và nhân viên dân sự được khảo sát, chỉ có 14% trả lời sẵn sàng tham chiến và đánh bại quân thủ ngay lập tức, trong khi 13% nói cần thêm thời gian từ 1 tuần và đến 1 tháng. Tuy nhiên, theo người phát ngôn lục quân Terence Kelly, khảo sát này đã quá cũ vì được thực hiện từ tháng 7 đến tháng 8 năm 2020. Ông nhấn mạnh các lãnh đạo lục quân tin tưởng lực lượng sẵn sàng chiến đấu và chiến thắng cả trong thời điểm hè năm ngoái và hiện tại. Trong khi đó, giới chức Mỹ cảnh báo việc loại bỏ các nhóm cực đoan là vô cùng khó khăn, thì Washington hiện vẫn chưa có bất kỳ thỏa thuận nào đối với các nước láng giềng của Afghanistan về việc tổ chức quân đội cho nỗ lực tiêu diệt các nhóm này. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tâm điểm thế giới khác ở bản tin tiếp theo. Còn bây giờ xin đừng vội chuyển kênh, hãy cùng FBNC theo dõi tin tức nóng về tình hình thế giới trong phần điểm tin nhanh. Thưa quý vị, ông Gregory Hayes, Giám đốc điều hành Tập đoàn Quốc phòng và Hàng không Vũ trụ đa quốc gia của Mỹ vừa cho biết Mỹ đã đi sau Trung Quốc nhiều năm trong việc phát triển vũ khí siêu thanh có tốc độ nhanh gấp 5 lần tốc độ âm thanh. Các vũ khí này có thể trở thành mặt trận mới trong cuộc cạnh tranh ngày càng gay gắt giữa Bắc Kinh và Washington. Vừa qua thì tại hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với khối ASEAN, Tổng thống Joe Biden đã thông báo sáng kiến trị giá 100 triệu đô la Mỹ để tăng cường mối quan hệ của Mỹ với các quốc gia Đông Nam Á. Theo thông báo, sáng kiến vừa nêu bao gồm các khoản tiền dành cho y tế, khí hậu, các chương trình giáo dục và hỗ trợ phục hồi kinh tế từ đại dịch Covid-19. Còn về phía Trung Quốc, trong hội nghị cấp cao với ASEAN mới đây, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho biết hai bên sẽ nghiên cứu các lĩnh vực hợp tác mới bao gồm kinh tế kỹ thuật số và kinh tế xanh để đưa vào thỏa thuận thương mại tự do song phương. Theo ông Lý, hai bên cần tận dụng vị trí địa lý thuận lợi để theo đuổi hội nhập kinh tế ngày một khởi sắc hơn. Cũng tại Trung Quốc, theo Reuters, mới đây các bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân tỉnh Hồ Tành thuộc khu tự trị Tân Cương cho biết tin đồn về cái gọi là cưỡng bức triệt sản phụ nữ ở đây là hoàn toàn vô căn cứ, bịa đặt và bóp méo sự thật. Nhận xét này là để đáp lại những cáo buộc từ nhiều nước rằng Trung Quốc ép phụ nữ ở Tân Cương chấp nhận các biện pháp tránh thai và triệt sản.
Vừa qua thì trong hội nghị thượng đỉnh trực tuyến với các nhà lãnh đạo ASEAN, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tuyên bố rằng họ phản đối mạnh mẽ những thách thức đối với một trật tự hàng hải tự do và rộng mở. Hiện tại không chỉ Biển Đông mà Biển Hoa Đông còn chứng kiến nhiều hành động gây tranh cãi của Bắc Kinh. Thưa quý vị, vừa qua, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres tuyên bố thế giới đang đối mặt với một trận đại dịch mới mang tên là đảo chính, đồng thời kêu gọi Hội đồng Bảo an hành động nhiều hơn để ngăn chặn đảo chính xảy ra. Phát biểu này được đưa ra sau khi cơ quan cho biết đang chuẩn bị thảo luận về việc tiếp quản quân sự ở Sudan. Cũng liên quan đến Sudan, Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cho biết chính quyền Tổng thống Biden đang liên hệ với các quốc gia vùng vịnh để cân nhắc đưa ra thêm các biện pháp trừng phạt kinh tế đối với chính quyền quân sự ở Sudan. Các quốc gia kêu gọi lực lượng an ninh trả tự do cho những người bị giam giữ trái pháp luật. Giữa lúc đó, người đứng đầu lực lượng vũ trang Sudan đã lên tiếng trấn an người dân và hoan nghênh việc quân đội nước này đã lật đổ chính quyền nhằm tránh xảy ra một cuộc nội chiến. Tuy nhiên, không phải người dân nào cũng đồng ý giải pháp này, bằng chứng là các cuộc biểu tình lớn nhỏ đã đồng loạt nổ ra trên cả nước nhằm phản đối việc quân đội nắm quyền. Và xin được chuyển sang một số thông tin xã hội thời sự nóng nhất. Thưa quý vị, một lãnh đạo của ứng dụng mạng xã hội TikTok thuộc sở hữu của tập đoàn ByteDance có trụ sở tại Bắc Kinh vừa ra điều trần trước Quốc hội Mỹ, phủ nhận việc TikTok cung cấp thông tin cho chính phủ Trung Quốc. Mạng xã hội này cũng tuyên bố thực hiện đầy đủ biện pháp bảo vệ dữ liệu của Mỹ. Cũng liên quan đến Trung Quốc, Olympics mùa đông Bắc Kinh sẽ diễn ra tháng 2 năm sau ở thủ đô Bắc Kinh. Tuy nhiên, Ủy ban Olympics Trung Quốc đang đối diện nhiều bài toán khó. Nổi cộm nhất là làn sóng kêu gọi tẩy chay để phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền và tiếp theo là bóng ma đại dịch Covid-19 lại trỗi dậy. Quý vị thân mến, tại châu Âu, mới đây các nhà lãnh đạo đã gặp nhau tại Luxembourg để thảo luận về phản ứng của khối đối với việc giá năng lượng tăng đột biến. Hiện thì các quốc gia thành viên đang nỗ lực đạt được thỏa thuận về một kế hoạch dài hạn chống lại sự biến động giá nhiên liệu hóa thạch. Thưa quý vị, vừa qua bão mạnh tấn công đảo Sicily, miền Nam Ý, khiến thành phố Catania ngập lên láng. Nhiều tuyến đường và quảng trường biến thành hồ nước khổng lồ, khiến ít nhất 2 người thiệt mạng. Truyền thông Ý cho biết đảo Sicily và các vùng lân cận đang hứng chịu đợt xoáy thuận nhiệt đới hiếm gặp, gây mưa rất lớn. Trong một diễn biến khác tại Afghanistan, viễn cảnh sụp đổ của hệ thống y tế có thể được nhìn thấy rõ nét tại một số bệnh viện ở thủ đô Kabul. Thiếu sự hỗ trợ quốc tế, hàng nghìn cơ sở không thể mua vật tư và trả lương, đe dọa các dịch vụ y tế ở tất cả các cấp từ trạm y tế, thôn bản cho đến bệnh viện lớn. Và mới đây, thì Bộ Tư lệnh Trung Iraq cho biết các tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã sát hại 11 người và 15 người bị thương trong vụ tấn công nhằm vào ngôi làng Al-Hawasha thuộc tỉnh Diyala, miền đông nước này. Các tay súng đã sử dụng súng bắn tự động bắn vào dân thường tại đây. Lập tức, lực lượng an ninh Iraq đã có mặt tại hiện trường tiến hành truy bắt thủ phạm. Tại khu vực Trung Đông, vừa qua, truyền hình nhà nước Iran dẫn lời một quan chức giấu tên trong Hội đồng An ninh Quốc gia xác nhận rằng một vụ tấn công mạng nhắm vào hệ thống quản lý trợ cấp nhiên liệu của chính phủ Iran đã xảy ra. Hậu quả là hàng loạt trạm xăng ở trên cả nước đang bị đóng cửa. Hiện tại vẫn chưa có cá nhân hoặc tổ chức nào đứng ra nhận trách nhiệm về vụ tấn công mạng này. Một thông tin về môi trường. Thưa quý vị, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres vừa kêu gọi các nhà lãnh đạo thế giới phải nỗ lực tránh thảm họa khí hậu khi một báo cáo mới của Liên Hiệp Quốc cho biết hành tinh này đang trên đà tăng nhiệt độ trung bình 2,7 độ C trong thế kỷ này, bất chấp những cam kết hiện tại về khí hậu toàn cầu. Trong một thông tin thú vị khác, thưa quý vị, một công ty startup Nhật Bản với sự ủng hộ của cầu thủ Keisuke Honda hy vọng sẽ thuyết phục được khách hàng giàu có chuyển từ sở hữu siêu xe sang sản phẩm mới, đó là mẫu Hoverbike có giá 77,7 triệu Yên, tương đương với 680.000 đô la Mỹ. Hoverbike giống như một chiếc xe máy bay đã mở bán vào hôm qua 26 tháng 10. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, vừa qua, nhà chức trách Trung Quốc đã yêu cầu tỷ phú Hứa Gia Ân, người sáng lập tập đoàn Evergrande, dùng tài sản riêng để chi trả cho khoản nợ khổng lồ của tập đoàn. Theo truyền thông, tập đoàn bất động sản này không trả được khoản lãi trái phiếu 84 triệu đô la Mỹ đúng hạn chót vào ngày 23 tháng 9. Mới đây, thì COSCO, tập đoàn vận tải biển lớn nhất Trung Quốc, đã hoàn tất thương vụ mua thêm 16% cổ phần tại cảng Piraeus của Hy Lạp, biến đây thành cảng lớn nhất ở châu Âu. Điều này cũng tăng lưu lượng chuyển từ Trung Quốc và Viễn Đông sang châu lục này. Theo chuyên gia phân tích Stuart Kick của Đại tá Hải quân Mỹ, Trung Quốc ăn cắp bí mật kinh tế và công nghệ chủ chốt trên thế giới, làm tiền đề và tạo động lực cho phát triển kinh tế trong nước. Ông nói các điệp viên Trung Quốc được gửi đi khắp thế giới, họ có thể là bất kỳ ai, nhà báo, doanh nhân và nhất là du học sinh.
Tại Nhật Bản, giá tiêu dùng đã tăng trong tháng 9 năm 2021, lần đầu tiên kể từ khi Covid-19 bùng phát vào tháng 3 năm 2020. Xu thế này tiếp tục kéo dài trong tháng 10. Đây là một dấu hiệu cho thấy chi phí năng lượng và nguyên liệu đang đẩy lạm phát lên cao. Thưa quý vị, Ngân hàng Trung ương Thái Lan và Ngân hàng Negara của Malaysia mới đây đã công bố mở rộng hơn nữa khuôn khổ hợp tác trao đổi tiền tệ, cho phép nước này có thể thanh toán bằng tiền của nước kia trong nhiều trường hợp hơn. Và hiệp định bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2021. Đây là một động thái nhằm thúc đẩy thương mại và đầu tư trực tiếp giữa hai nước. Quý vị vừa theo dõi điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm, đó là Chelsea, câu lạc bộ bóng đá chuyên nghiệp của Anh. Rạng sáng nay ngày 27 tháng 10, Chelsea đã giành vé vào tứ kết cúp Liên đoàn Anh EFL Cup sau khi đá bại Southampton 4-3 trên chấm luân lưu. Trong trận vừa qua thì Chelsea ra sân với đội hình khá là mạnh và The Blues đã không gặp khó khăn để giành quyền kiểm soát thế trận. Trong một diễn biến khác ở hai trận đấu sớm của vòng 4 League Cup, Arsenal đã đánh bại Leeds United với tỷ số là 2-0, còn Sunderland hòa Queen's Park Rangers 0-0 và đi tiếp vào tứ kết nhờ chiến thắng ở loạt đá luân lưu. Rạng sáng ngày mai 28 tháng 10, 5 cặp đấu còn lại sẽ tiếp tục nhập cuộc, mà đáng chú ý nhất là trận đấu giữa West Ham và Man City. Tottenham gặp Burnley, còn Liverpool chỉ phải chạm trán với Preston North End. Hoàn toàn có thể tự tin giành quyền đi tiếp. Quý vị vẫn đang theo dõi điểm tin quốc tế. Quý vị thân mến, quay trở lại sau 6 năm, họa mi của nước Anh Adele đã không làm người hâm mộ thất vọng với đĩa đơn Easy on Me và ngay lập tức trở lại vị trí quán quân ở trên bảng xếp hạng các đĩa đơn ăn khách nhất nước Anh. Và bất ngờ nối tiếp bất ngờ, nữ danh ca còn hé lộ một kế hoạch khác khiến cho người hâm mộ đứng ngồi không yên. Hãy cùng FBNC tìm hiểu thông tin này trong phần giải trí cuối ngày nhé. Siêu sao ca nhạc Adele hôm 26 tháng 10 vừa thông báo sẽ tổ chức 2 buổi hòa nhạc tại công viên Hyde ở London trong mùa hè năm 2022. Nghe được thông tin, người hâm mộ nhanh chóng đổ xô đăng ký mua vé trước, khiến trang web ký mua vé trước tại Hyde Park, nhưng ngay cả việc đăng ký cũng không có kết quả. Tôi nghĩ trúng số dễ hơn kiếm được vé cho những buổi hòa nhạc như thế này. Sau ca khúc mở đường Easy on Me, Adele xác nhận sẽ chính thức ra mắt album 30 vào ngày 19 tháng 11 tới. Album dự kiến tiếp tục phá vỡ nhiều kỷ lục, trở thành ứng cử viên nặng ký cho lễ trao giải Grammy năm sau. Chương trình điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Mọi đóng góp xin vui lòng để lại bên dưới phần bình luận. Văn Ngọc Anh xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.